Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Mình có một cái danh sách file như thế này các bạn. Và cái tên file á, nó có một cái ý nghĩa. Các bạn có thể thấy nè, những cái số ở giữa này nè, nó là số hóa đơn. Và những cái số ở cuối đây nè, đó chính là số lượng. Mục đích của người ta đặt cái tên file như thế này á, là để cho mình biết được cái file này nó thuộc số hóa đơn nào và có tổng số lượng là bao nhiêu. Để khi mà một cái shop á, nó nhận hàng thực tế về á, nó sẽ dựa trên cái file này và nó so với cái hàng thực tế là đúng số lượng hay chưa. Sau đó người ta sẽ làm một cái email, thì trên cái email đó người ta sẽ điền thông tin là số hóa đơn và số lượng để xác nhận với công ty là mình đã nhận đúng số lượng. Thì một cái vấn đề phát sinh ở đây á là mình sẽ nhập bằng tay, hoặc là các bạn sẽ copy từng số như thế này để mình dán vào email. Thì như vậy á, nó sẽ rất là thủ công. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách cực kỳ đơn giản luôn mà mình có thể lấy được những cái thông tin này. Việc đầu tiên á, là mình sẽ lấy những cái tên file này. Thì để lấy những cái tên file này á, nó đơn giản lắm các bạn. Các bạn cứ chọn hết. Trong Windows á, nó có một cái lệnh đó là lệnh copy paste. Từ Win 7 trở lên á, thì mình nghĩ nó nằm ở đâu ở trên này nè. Các bạn có thể chọn, mà mình không nhớ chính xác nó nằm ở chỗ nào, nhưng mà nó sẽ có một cái lệnh như vậy. Nó nằm ở đâu ở đây nè. Tại là mình dùng Win 11 nên nó sẽ nằm ở đây. Đây, nó là cái lệnh này. Các bạn chọn copy. Mình sẽ trở về Excel và sẽ paste ở đây. Nếu như tại đây á, mà các bạn sử dụng một số hàm cắt chuỗi như left, right và mid á, để có thể lấy được những thông tin thì nó sẽ rất là khó. Mình có một cách đơn giản hơn các bạn. Đó là mình sẽ tự tạo ra một cái hàm cắt chuỗi bằng VBA với chỉ 3 dòng code thôi, nhưng mà có thể giải quyết được vấn đề này mà các bạn không cần biết về VBA. Thì bây giờ để vào VBA thì các bạn click chuột phải vào đây nè và mình sẽ chọn View Code. Thì trong này á, mình sẽ tạo ra một cái module. Trong cái module này á, mình sẽ tạo ra một cái function tên là UF Sleep. UF Sleep, UF là user function, có nghĩa là user mình đặt á để mình phân biệt được về cái user của Microsoft tạo. Chỉ đơn giản có vậy thôi các bạn. Các bạn muốn đặt tên gì cũng được hết á. Thì cái hàm UF Sleep của mình á, nó hoạt động dựa trên cái hàm Sleep của VBA. Cái hàm Sleep của VBA là một cái hàm cắt chuỗi. Nó sẽ cắt cái đoạn chuỗi dựa trên cái ký tự mà các bạn chỉ định. Ví dụ như ở đây, các bạn có thể thấy nè, mỗi một thông tin á, nó cách nhau bằng dấu gạch dưới. Thì bây giờ mình sẽ dựa vào cái dấu gạch dưới đây nè, mình sẽ cắt cái đoạn test này ra làm 5 phần. Ở đây mình có 4 cái dấu gạch dưới, thì mình sẽ cắt cái đoạn test này ra thành 5 phần. Và các phần á, nó sẽ được đánh dấu số thứ tự từ 0 trở về sau. Thì và khi đó các bạn chỉ cần chỉ định cái đoạn nào các bạn muốn lấy là các bạn có thể lấy được thông tin của cái đoạn đó. Rồi, bây giờ mình sẽ trở về ha. Thì đầu tiên á, thì cái hàm UF Sleep này mình cần có 3 cái đối số. Thì cái đối số thứ nhất đó là test string, kiểu chuỗi. Test string này á, chính là cái đoạn test mà mình muốn cắt. Và một cái delimiter kiểu chuỗi. Cái delimiter này á, các bạn có thể hiểu là giống như cái dấu cắt vậy đó. Và một cái number kiểu integer. Cái number này á, là nó sẽ giúp cho mình lấy được cái đoạn test mà mình cần lấy ha. Rồi, ở đây mình khai báo một cái mảng tên là myArray. Cái myArray này nó cũng giống như cái rổ vậy các bạn. Các bạn cắt cái đoạn test ra đúng không, và các bạn sẽ bỏ vào cái rổ này. Như vậy cái myArray của mình nó sẽ là như thế này. Nó sẽ bằng hàm sleep nè, mở ngoặc. Cái hàm sleep á, nó yêu cầu mình là cái đoạn test expression string, thì chính là test string của mình. Delimiter chính là delimiter. Rồi, mở ngoặc lại. Thì đối với một cái function của VBA thì các bạn cần phải có một cái nơi để lưu trữ kết quả. Thì mình sẽ sử dụng cái này nè. Mình sẽ copy cái này xuống, mình bắt ở đây. Thì myArray của mình nó sẽ là như thế này, mở ngoặc ra và number. Các bạn cứ tưởng tượng cái myArray của mình á, nó giống như một cái ngăn kéo vậy các bạn. Nó sẽ được đánh dấu từ 0 cho tới trở về sau. Thì các bạn muốn lấy đồ trong một cái ngăn kéo nào đó thì các bạn chỉ cần chỉ định cái số
của cái ngăn kéo đó là có thể lấy được thôi các bạn. Thì cái number này á, ý nghĩa nó là như vậy đó. Và bây giờ mình sẽ trở về Excel mình làm thử nha. Rồi, invoice của mình nó sẽ bằng là UF nè. Thấy không? Các bạn thấy UF slip không? Mình sẽ cắt cái gì? Cắt cái đoạn này ra. Dựa trên đâu? Dựa trên cái dấu gạch dưới nè. Đó. Bây giờ mình sẽ chỉ định cái ngăn kéo mà mình muốn lấy. Ví dụ như đây mình cho là 0 đi. Thì xem như thế nào nha. Enter. 0. Thì nó ra tới easy. Như vậy ở đây là sẽ là 0 nè. Cái đoạn này nó sẽ là 0 nè, đúng không? 0 nè. 1 nè. 2. Đúng không? Thì như vậy cái vị trí cần lấy chính là số 1. Ở đây mình sẽ sửa thành số 1 nè. Enter. Không. Kéo xuống. Quá đơn giản đúng không? Rồi, bây giờ lấy phần quantity. Ở đây 1. Ở đây có là 1, 2, 3, 4. 4 cái dấu gạch dưới. Thì mình sẽ cắt cái đoạn này ra 5 lần. Đúng không? Thì ở đây nó sẽ là UF đúng không? Và mình sẽ cắt cái này. Và vị trí mình cần lấy chính là số 4. Đó là đoạn cuối cùng. Enter. Mình sẽ kéo xuống luôn. Nhưng mà ở đây á, là nó có cái đuôi. Thì mình sẽ sử dụng cái hàm UF slip của mình một lần nữa. Coi cứ dùng thôi đúng không? UF slip nè. Một lần nữa. Và mình sẽ cắt vô vào đâu? Vô vào dấu chấm. Và vị trí mình cần lấy chính là 0. Enter. Các bạn thấy đẹp không? Siêu đẹp luôn. Nhưng mà kết quả của cái này á là nó là chuỗi các bạn, chứ không phải là kiểu số. Do vậy nó không thể cộng được mà nó chỉ có thể đếm nữa thôi. Như vậy để chuyển nó về thành kiểu số á thì các bạn chỉ cần ở đây các bạn dùng thêm một cái hàm nữa là hàm value. Và mình enter một cái. Yeah. Thấy chưa? Và ở đây các bạn có thể cộng lại. Ta-đăng! Đơn giản không? Mọi việc nó được giải quyết chỉ trong 3 dòng code thôi các bạn. Ok, video mình đến đây là hết nha. Mong rằng video này sẽ có ích cho các bạn. Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like. Cảm ơn các bạn rất nhiều.